14 dấu hiệu cơ thể thiếu vitamin D và điều đó ảnh hưởng thế nào đến sức khỏe của bạn. Khoảng 1 tỷ người trên thế giới bị thiếu vitamin D. Trên thực tế, hơn 40% người Mỹ trưởng thành thiếu vitamin D. Vitamin D là một chất dinh dưỡng cực kỳ quan trọng và có tác dụng mạnh mẽ trên toàn bộ cơ thể. Nhưng bất chấp tầm quan trọng của nó, nhiều người dường như không nhận đủ lượng. Tại sao tình trạng thiếu vitamin D lại phổ biến, nhưng rất ít thực phẩm thì lại chứa vitamin D? Hầu hết vitamin D thực sự được tạo ra trong da của bạn để phản ứng với tia UV từ ánh nắng mặt trời. Đó là lý do tại sao đôi khi còn được gọi là vitamin ánh sáng mặt trời. Một lý do khác do sự thiếu hụt vitamin D đó là khó có thể xác định. Thật khó để biết liệu một số triệu chứng có thực sự là kết quả của mức vitamin D thấp hay là một điều gì đó khác không. Nếu bạn lo lắng rằng liệu mình có nhận đủ vitamin D hay không, thì đây là một số dấu hiệu chỉ ra cho bạn là bạn đang thiếu vitamin D và cho thấy rằng bạn có thể cần nhiều hơn nữa. 1. Đau cơ. Vitamin D đóng một vai trò quan trọng trong việc hỗ trợ chức năng cơ bắp. Khi được chuyển hóa, vitamin D sẽ đi vào cơ bắp của bạn và đảm bảo co cơ thích hợp. Điều này cũng rất quan trọng để xây dựng sức mạnh cơ bắp. Tuy nhiên, nếu bạn bị đau cơ mà không phải là do gắng sức, thì có thể là do thiếu vitamin D. Trên thực tế, các nghiên cứu đã xác định rằng đau cơ mãn tính mà không đáp ứng với các điều trị y tế thường là do thiếu vitamin D. 2. Đau nhức cơ xương. Xương của bạn đã ngừng phát triển khi bạn đến tuổi trưởng thành, nhưng mô cơ xương cũ thường xuyên thì vẫn được thay thế bằng mô mới. Vitamin D rất quan trọng để đảm bảo thay thế mô xương, và sự thiếu hụt nghiêm trọng thì có thể khiến xương mềm đi. Tình trạng này được gọi là nhuyễn xương hoặc còi xương ở người lớn, và cũng có thể dẫn đến chứng loãng xương. Vì đau cơ và đau xương thường giống nhau, nên sau đây là cách phân biệt giữa đau xương và đau cơ. Đau cơ thường tập trung ở một vị trí cụ thể và trầm trọng hơn khi hoạt động thể chất. Đau nhức xương, tuy nhiên, thường được cảm thấy như một cơn đau xuyên thấu và lan rộng. 3. Mệt mỏi. Triệu chứng này thường bị bỏ qua bởi vì chúng ta có xu hướng cho rằng mệt mỏi là do một số nguyên nhân khác nhau. Điều đó nói trên rằng cơ thể của bạn đang cần vitamin D để sản xuất năng lượng, và thiếu vitamin D có thể khiến bạn cảm thấy mệt mỏi và uể oải suốt ngày. Sự thiếu hụt năng lượng này cũng có thể khiến cho bạn hình thành những hành vi tiêu cực, có thể gây ảnh hưởng xấu đến sức khỏe của bạn. Vì vậy, hãy lắng nghe cơ thể của mình. Nếu bạn nhận thấy rằng bạn đang cảm thấy uể oải và không thể tìm ra lý do tại sao, bạn có thể bị thiếu vitamin D. Cơ thể của bạn chỉ ra rằng bạn cần được cung cấp thêm nguồn vitamin D. 4. Giảm sức bền. Bạn đã hoạt động thể chất nhưng bạn nhận thấy rằng sức bền của bạn đang giảm mà không rõ lý do. Hàm lượng vitamin D thấp có thể là nguyên nhân. Như tôi đã đề cập ở phần trước, vitamin D đóng một vai trò quan trọng trong việc duy trì và tăng cường năng lượng, và điều này đặc biệt đúng với sức bền. Những người hoạt động thể chất cũng có thể bị giảm sức bền, ngay cả khi chúng ta đã được nhận đủ ánh nắng mặt trời mỗi ngày. May mắn thay, nếu sự thiếu hụt loại vitamin này là thủ phạm, thì tình trạng sức khỏe của bạn có thể nhanh chóng được cải thiện khi mức độ vitamin D của bạn trở lại bình thường. 5. Tâm trạng tiêu cực. Vitamin D không chỉ là một yếu tố quan trọng đối với sức khỏe của não bộ, mà còn ảnh hưởng đến tâm trạng của bạn. Các vùng não của bạn có liên quan đến tâm trạng có thụ thể vitamin D. Do đó, thiếu vitamin D có thể ảnh hưởng đáng kể đến các tế bào não của bạn. Trong khi nghiên cứu vẫn đang được tiến hành, có bằng chứng cho thấy rằng vitamin D có thể làm tăng chất dẫn truyền thần kinh nhất định trong não, được gọi là monoamine. Chúng bao gồm các chất tạo cảm giác dễ chịu như serotonin và dopamine. Không có đủ các chất hóa học này trong não có thể khiến bạn cảm thấy thấp thỏm và lo âu, và thậm chí là chán nản. Đây cũng là lý do tại sao nhiều người cảm thấy tâm trạng thấp thỏm trong mùa đông, một tình trạng được gọi là giao mùa rối loạn cảm xúc, bởi một phần gây ra do tình trạng thiếu ánh nắng mặt trời trong những tháng mùa đông. 6. Ngủ không ngon.
người ta phát hiện ra rằng vitamin D cũng đóng một vai trò quan trọng trong việc tạo giấc ngủ ngon vào ban đêm. Mối quan hệ chính xác giữa giấc ngủ ngon và vitamin D thì vẫn chưa được chắc chắn. Nhưng nghiên cứu dường như có sự liên kết giữa chất lượng giấc ngủ của bạn với mức vitamin D. Mối tương quan này có thể liên quan đến thụ thể vitamin D trong não kiểm soát giấc ngủ. Các cơ quan tiếp nhận không đủ lượng, hoạt động kém hiệu quả hơn bình thường, và điều này có thể dẫn đến chất lượng của giấc ngủ kém. 7. Đầu đầy mồ hôi. Khi nhiệt độ cơ thể vượt quá 37 độ C, tương đương 98.6 độ F, bạn đổ mồ hôi để giảm nhiệt độ cơ thể. Điều này thường là hoàn toàn tự nhiên. Đổ mồ hôi thậm chí còn giúp loại bỏ độc tố tích tụ trong các tế bào mỡ dưới da của bạn. Tuy nhiên, nếu đầu bạn đổ mồ hôi trong khi các phần còn lại của cơ thể thì không, đó có thể là dấu hiệu cho thấy bạn có thể không được cung cấp đủ vitamin D và bạn có thể đang bị thiếu vitamin D. 8. Rụng tóc. Sự phát triển của nang tóc được kích thích bởi vitamin D. Khi chúng khỏe mạnh, các nang tóc có thể duy trì lượng tóc. Tất nhiên tóc rụng khi bạn già đi thì đó là điều đương nhiên. Nhưng mọi người cũng có thể bị rụng tóc do thiếu hụt vitamin D. Điều này đặc biệt đúng đối với phụ nữ. Nghiên cứu cho thấy mối liên hệ giữa mức vitamin D thấp và chứng rụng tóc. Đây là một bệnh tự miễn dịch gây ra các mảng hói. 9. Vết thương lâu lành. Nếu bạn bị thương mà phải mất một thời gian dài để vết thương lành lại, thì có thể nguyên nhân gây ra do thiếu vitamin D trong cơ thể. Vitamin D đóng một vai trò quan trọng trong việc xây dựng lại làn da. Vì vậy, nếu bạn không nhận đủ, việc chữa lành sẽ diễn ra với tốc độ chậm hơn nhiều, và điều này có thể gây ra vấn đề đặc biệt sau khi phẫu thuật và cũng có thể dẫn đến vết sẹo trông rõ rệt hơn. 10. Chóng mặt. Vitamin D đóng một vai trò quan trọng trong hoạt động bình thường của đôi tai. Nghiên cứu đã chứng minh rằng vai trò của vitamin D có các thụ thể vitamin D trong hệ thống vận chuyển kênh canxi nằm ở tai trong. Chúng phục vụ cho việc duy trì sự cân bằng thích hợp của canxi. Khi các tinh thể canxi nằm trong tai trong của bạn bị bật ra, bạn có thể bị chóng mặt đột ngột hoặc cảm giác quay cuồng cũng như buồn nôn. Đây là một trong số các triệu chứng khó chịu khác. Tình trạng này được gọi là chóng mặt lành tính do tư thế và có rất nhiều bằng chứng liên kết nó với lượng vitamin D thấp. 11. Nhiễm trùng tái phát. Mức vitamin D có ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe của hệ thống miễn dịch của cơ thể bạn. Khi cơ thể có thể xử lý đúng mức, hệ thống miễn dịch của bạn vẫn mạnh mẽ. Nhờ đó cơ thể có khả năng chống lại nhiễm trùng và bệnh tật như là một nhiệm vụ bắt buộc. Không bổ sung đủ lượng vitamin quan trọng này có thể dẫn đến những hậu quả nghiêm trọng. Thiếu hụt vitamin D có thể làm suy giảm đáng kể hệ thống miễn dịch của bạn, khiến bạn dễ bị nhiễm trùng tái phát và hình thành các bệnh mãn tính khác. 12. Các vấn đề về tim. Có lẽ một trong những yếu tố được đánh giá thấp nhất đối với nguy cơ mắc bệnh tim là thiếu vitamin D. Tuy nhiên, nhiều bằng chứng cho thấy không đủ hàm lượng vitamin D có thể làm tăng đáng kể khả năng mắc bệnh tim và cũng ảnh hưởng gây ra bệnh cao huyết áp. Theo một nghiên cứu lớn, hàm lượng vitamin D thấp có thể làm tăng gấp đôi nguy cơ mắc các bệnh như đột quỵ, đau tim hoặc các biến chứng tim khác. 13. Tăng cân quá mức. Vitamin D được cho là có thể tối ưu hóa khả năng hấp thụ các chất dinh dưỡng quan trọng của cơ thể bạn, chẳng hạn như canxi. Và điều này không chỉ cần thiết cho sức khỏe của xương mà còn là cho quá trình trao đổi chất lành mạnh. Nó giúp cơ thể của bạn đốt cháy calo. Nghiên cứu cho thấy rằng béo phì làm tăng nhu cầu vitamin của cơ thể. Vì lượng mô mỡ cao hơn nữa những người có vòng eo lớn hơn thì gặp khó khăn khi chuyển đổi vitamin D sang dạng dễ sử dụng hơn, và cơ thể cần số lượng gấp 3 lần so với những người có cân nặng trung bình để duy trì mức lành mạnh. 14. Giảm chức năng nhận thức. Giảm hoạt động sinh học của vitamin D đã được chứng minh là có tác dụng bảo vệ thần kinh. Điều này có nghĩa là vitamin D thực sự giúp duy trì chức năng thần kinh. Việc này rất quan trọng để não của bạn hoạt động bình thường. Nghiên cứu cho thấy rằng
sự thiếu hụt vitamin này là một yếu tố đáng kể trong việc giảm khả năng nhận thức. Trên thực tế, có những dấu hiệu rõ ràng cho thấy rằng lượng vitamin D thấp có liên quan đến những chứng mất trí nhớ cũng như bệnh Alzheimer. Hơn nữa, những người trưởng thành bị thiếu hụt vitamin D nghiêm trọng có nguy cơ bị suy giảm chức năng nhận thức cao gấp 4 lần. Thiếu vitamin D là một vấn đề phổ biến trên toàn thế giới. Có một số yếu tố có thể dẫn đến nguy cơ có mức vitamin D thấp hơn. Như bạn đã biết, cơ thể sản xuất vitamin D khi tiếp xúc với ánh nắng mặt trời. Và điều này có nghĩa là bạn có nguy cơ thiếu vitamin D nếu bạn dành quá nhiều thời gian ở trong nhà, dù ở nhà hay ở công sở. Những người có làn da sẫm màu tự nhiên thì sản xuất ít vitamin D, bởi vì da của họ có mức melanin cao hơn người bình thường. Từ đó làn da của họ được bảo vệ nhiều hơn khỏi sự tiếp xúc quá nhiều với ánh sáng mặt trời và tia cực tím. Nếu bạn nghi ngờ rằng bạn có thể đang thiếu vitamin D, điều quan trọng là phải kiểm tra nồng độ trong máu. Tin tốt là tình trạng thiếu hụt vitamin D thường rất dễ chữa. Bạn có thể tiếp xúc với ánh nắng mặt trời thường xuyên hơn, bổ sung nhiều thực phẩm giàu vitamin D hơn trong chế độ ăn uống của bạn. Từ đó có thể thấy được sự thay đổi kỳ diệu cho sức khỏe của bạn. Hãy bổ sung các loại thực phẩm như cá béo hoặc thực phẩm tăng cường như các loại ngũ cốc. Ngoài ra, có một cách đơn giản là bạn có thể uống thuốc vitamin D bổ sung. Chúc bạn sức khỏe, giàu có và hạnh phúc. Hẹn gặp lại bạn trong những video tiếp theo.